Xin chào mọi người đã đến với Mọt Game. Outlast có lẽ là cái tên không còn quá xa lạ với các fan của thể loại game kinh dị. Và sau thành công của Outlast 2, phiên bản tiếp theo của dòng game này với cái tên The Outlast Trials đã chính thức được ra mắt. Nhưng câu chuyện sẽ bắt đầu ngay từ trước các sự kiện trong phiên bản đầu tiên. Còn bây giờ thì hãy cùng với Chloe tìm hiểu xem điều gì đã xảy ra nha. Câu chuyện trong The Outlast Trial xảy ra vào thời kỳ chiến tranh lạnh, trước khi những bi kịch trong phần game gốc bắt đầu. Một người đàn ông vô gia cư tình cờ nhặt được tấm poster quảng cáo của công ty Murkoff nên quyết định xin vào vì lời mời gọi hấp dẫn và những hứa hẹn về một tương lai tốt đẹp. Nhưng ngay sau đó, ông ta nhận ra tất cả chỉ là một lời nói dối. Ông ta và nhiều người khác đã bị công ty Murkoff mang ra làm vật thí nghiệm và đánh đập tàn tệ nếu có ý định chống đối. Họ bị tiêm vào cơ thể những loại thuốc kỳ lạ và phải trải qua các cuộc tiểu phẫu đáng sợ. Và nếu từng trải nghiệm Outlast, ta sẽ biết tất cả những thí nghiệm đó đều được dùng để phục vụ cho dự án nghiên cứu MK Ultra có thật của Hoa Kỳ. Nội dung của dự án là sử dụng công dân Hoa Kỳ hoặc Canada, những người lính hoặc những người vô gia cư là vật thí nghiệm để tạo ra một cỗ máy chiến đấu chỉ biết phục tùng theo mệnh lệnh của chính phủ. Những vật thí nghiệm đáng thương sẽ phải tìm cách vượt qua các thử thách do Murkoff đặt ra. Với lời hứa hẹn, họ sẽ được trả tự do nếu hoàn thành tất cả các quá trình thử thách. Nhưng liệu đó có phải là tất cả hay chỉ là sự mở màn cho những thứ khủng khiếp hơn? Trial Zero mở đầu. Trong trial đầu tiên, nhân vật chính, hay từ bây giờ mà tôi sẽ gọi là Reagent, thuốc thử, mở mắt và thấy mình đang ở trong một khách sạn bỏ hoang. Đi theo con robot tiếp viên, Reagent được nhìn thấy một chuỗi các mô hình phục dựng lại vòng đời của một con người. Khi đi đến nhà bếp, nơi đặt các mô hình khát máu, Reagent bị một vật thí nghiệm hình người tấn công, nhưng may mắn sống sót. Tiếp tục đi theo hướng dẫn của con robot tiếp viên, Reagent đến một nhà hát thu nhỏ và chạm mặt Mother Gooseberry. Bà ta là một người phụ nữ ụt ịch với chiếc váy đỏ, trên tay là một con rối ngỗng. Có vẻ như trước khi bị biến đổi, bà ta là một diễn viên múa rối tay. Nhìn thấy Reagent, Mother Gooseberry dùng quả táo dụ nhân vật chính đến gần, sau đó dùng máy khoan một lỗ vào lòng bàn tay Reagent. Thậm chí nhân vật chính sau đó phải chứng kiến thấy cảnh Mother Gooseberry nghiền nát một người đàn ông xấu số bằng một chiếc máy nghiền. Reagent cố gắng tìm cách mở cánh cổng ngăn cách giữa khách sạn và cánh cửa đánh số B1 để rời khỏi nơi này. Sau khi Reagent phá hủy hết tất cả các tài liệu cá nhân của mình, hành động như muốn nói rằng Reagent phải vứt bỏ hoàn toàn bản thân của quá khứ, thì cánh cổng cuối cùng cũng mở. Nhưng Mother Gooseberry lại đứng chắn ở đó. Sau một cuộc rượt đuổi đầy mạo hiểm, Reagent đã thành công vượt qua trial thử nghiệm. Nhân vật chính ngồi lên chiếc ghế dựa được chuẩn bị sẵn. Một đoạn video kỳ lạ xuất hiện. Sau khi đoạn phim kết thúc, thang máy mở ra, đưa Reagent đến với sảnh chờ, nơi nhân vật chính được các bác sĩ chăm sóc tận tình, chuẩn bị tinh thần cho trial chính thức đầu tiên. Trial 1. Đồn cảnh sát. Lấy bối cảnh là một con phố nhỏ và một cảnh sát. Nhiệm vụ của Reagent trong trial đầu tiên là phải bắt nhân chứng giả, hay từ giờ một tôi sẽ tạm gọi là Snitch, đính chính lại lời khai của mình. Nghe qua thì trial này khá nhân đạo. Những điều kiện để Reagent hoàn thành trial này là phải lấy mạng Snitch. Một làn khói xanh được phun ra. Reagent sau đó sẽ gặp ảo giác và nhìn thấy kẻ cản trở mình trong trial này. Tên gã là Leland Coyle, một cảnh sát tham nhũng, bị Murkoff biến đổi thành một vật thí nghiệm gớm ghiếc có tư tưởng lệch lạc về pháp luật, thích hành hạ các tù nhân bằng dùi cui điện. Kết thúc màn mở đầu, Reagent bước vào khu vực trial. Sau khi mở khóa phòng giám sát, nhân vật chính sẽ được tận mắt chứng kiến cảnh Coyle tác động vật lý lên tù nhân và tìm được đường đến căn phòng nơi Snitch bị giam giữ. Sau đó, nhân vật chính đẩy Snitch đến phòng buộc tội theo sự hướng dẫn của công ty Murkoff, mặc cho lời cầu xin của anh chàng tội nghiệp. Khi đẩy Snitch vào phòng sốc điện, Reagent bắt đầu kéo cần gạt kích hoạt nguồn điện. Trong quá trình này, Snitch sẽ liên tục gào thét, cảnh cáo Reagent rằng dù có hoàn thành toàn bộ những trial Murkoff đề ra, thì nhân vật chính cũng sẽ không được thả tự do. Nhưng nhân vật chính không quan tâm. Khoảnh khắc nguồn điện gần đạt đến mức 100% cũng là lúc Snitch hoàn toàn dừng chống cự. Cánh cổng hoàn thành trial mở ra, đưa Reagent đến với trial tiếp theo. Trial 2. Khu vui chơi. Trong trial thứ hai, phía Murkoff yêu cầu Reagent đến khu vui chơi, nơi yêu thích của rất nhiều trẻ con, tìm và bắt những đứa hư, đưa chúng đến con kênh nguồn cội để trừng phạt. Trước khi vào trial, Reagent lại được xem một đoạn băng giới thiệu khu vui chơi. Nội dung của cuốn phim nói về việc những đứa trẻ hư sẽ không bao giờ nghe lời người lớn.
Chúng thậm chí còn sát hại họ dưới kênh nguồn cội. Đoạn phim kết thúc, một luồng khí xanh được thải ra, khiến Reagan bắt đầu ảo giác, thấy cảnh đám trẻ tàn bạo tấn công người lớn. Mother Gooseberry khiêu vũ với một hình nộm và hàng loạt các đứa trẻ bao quanh anh. Bừng tỉnh khỏi ảo giác, Reagan bắt đầu trial thứ hai của mình. Vừa bước vào cổng, Reagan đã được thấy cảnh Mother Gooseberry đang tấn công một vật thí nghiệm giống anh trên ban công. Mother Gooseberry nhìn thấy nhân vật chính thì lập tức xách dao xuống truy sát. Reagan tránh khỏi sự tấn công của Mother Gooseberry, vội vàng lẻn vào khu vui chơi và tìm cách vào bên trong đường ray kênh nguồn cội. Tại đây, Reagan kích hoạt tàu lượn kênh nguồn cội theo yêu cầu của Markov. Trên con tàu là robot những đứa trẻ được làm như thật, và nhiệm vụ của Reagan là đẩy chúng để máy nghiền như một hình phạt cho tội nghịch ngợm. Trên suốt đoạn đường, đám hình nộm cứ liên tục đâm vào cơ thể nạn nhân xấu số lúc trước của chúng. Nhưng khi đến gần máy nghiền, những con robot lập tức hoảng hốt và nói rằng chúng nó tưởng đây chỉ là một trò đùa, cầu xin Reagan hãy tha mạng cho bọn chúng. Sau khi Reagan hoàn thành việc đẩy 3 con robot vào máy nghiền, cánh cửa trial được mở ra và nhân vật chính nhanh chóng thoát khỏi đó dưới sự truy đuổi gắt gao của Mother Gooseberry, hoàn thành trial thứ hai của mình. Trial 3. Trại mồ côi. Trial thứ 3 mà Reagan phải đối mặt là một trại trẻ mồ côi. Theo hồ sơ nhiệm vụ thì những gì Reagan cần làm là dạy dỗ những đứa trẻ về đức tin và thực hiện một lễ rửa tội cho chúng, biến chúng thành một phần của Markov. Những điều kiện hoàn thành nhiệm vụ lại được ghi là dọn sạch trại mồ côi. Như những lần trước, màn hình tiếp tục được hạ xuống để Reagan có thể thấy rõ nhiệm vụ lần này. Luồng khói xanh được phun ra cho nhân vật chính thấy ảo giác về Mother Gooseberry đang thực hiện một lễ rửa tội theo xu hướng bạo lực. Sau khi ảo giác kết thúc, Reagan được đưa đến nơi diễn ra trial cuối cùng. Tuy nói là trại mồ côi, nhưng nơi này lại giống như một tu viện do các sở quản lý. Và dù được xem là nơi mang lại mái ấm cho những đứa trẻ không nhà, nhưng nơi này lại có rất nhiều góc khuất đen tối và tàn bạo. Reagan dễ dàng bắt gặp hình ảnh các con Mannequin ăn mặc lố lăng, cảnh chúng trừng phạt đám trẻ con hoặc ngược lại. Sau khi lẻn vào phòng radio, thực hiện một buổi phát sóng tôn giáo và điều chỉnh các đài radio trong trại trẻ, Reagan được yêu cầu quay về quầy lễ tân để kêu gọi đám trẻ robot đến lớp học buổi sáng, phát bộ phim giáo dục cho chúng xem, nhưng đó lại là bộ phim về những kẻ sát nhân, rồi gọi chúng đến nhà thờ để cầu nguyện. Ta có thể thấy, thay vì là một trường dòng danh giá, nơi này giống như một trại tập huấn biến đám trẻ thành sát nhân hoặc trở nên sa đọa, và cầu nguyện ở đây chẳng khác gì một bữa tiệc thác loạn tập thể. Tại nhà thờ, Reagan phải thực hiện nhiệm vụ cuối cùng, đó là cử hành một nghi lễ hiến tế nạn nhân xấu số để cánh cửa trial cuối cùng mở ra. Khi nghi lễ hoàn tất, đám trẻ robot bắt đầu cầu nguyện, tung hô máu và thân xác là chúa tể của chúng một cách điên rồ. Cùng lúc đó, cánh cửa đã được mở ra cho phép Reagan thoát khỏi trại mồ côi đen tối và đồi trụy. Kết thúc. Sau khi hoàn thành tất cả các cấp độ nhiệm vụ trong những trial trước, đi kèm với điều kiện Reagan có thêm 10 Reborn Token, Trial X sẽ được mở ra, đưa Reagan đến với trial cuối cùng, nếu nhân vật chính sẽ được về nhà. Nhiệm vụ trong trial này chỉ đơn giản là bước qua cánh cổng để đến với tự do. Nhưng liệu có đơn giản như thế? Sau khi Reagan lao ra khỏi phòng thí nghiệm địa ngục, hoàn thành trial cuối cùng mà Markov đặt ra, mang theo hồ sơ của mình và rơi xuống một hồ nước, nhân vật chính sẽ nhìn thấy ánh sáng lóe lên ở cuối đường. Sau đó Reagan sẽ điên cuồng bơi về phía đó, đến khi ngất vì kiệt sức. Tỉnh lại trong một căn phòng, với khung cảnh hết sức yên bình, Reagan cứ ngỡ mình đã tự do, hoàn toàn trở về với cuộc sống bình yên lúc trước. Tuy nhiên tiếng chuông điện thoại đã làm nhân vật chính rơi vào tuyệt vọng, vì ngay sau đó Reagan nhận ra mình vẫn là một vật thí nghiệm của Markov, và khung cảnh yên bình mình đang thấy chỉ là ảo giác. Hình ảnh Reagan vượt qua tấm gương cho thấy nhân vật chính đã trở thành một vật thí nghiệm xấu xí giống như Mother Gooseberry. Và giờ Reagan sẽ tiếp tục là người săn đuổi các nhân vật khác trong những trial tiếp theo. Về cơ bản thì trước khi bắt đầu trò chơi, ta đều biết rằng Markov sẽ không bao giờ trả tự do cho những vật thí nghiệm của họ. Các trial được lập ra với lời hứa trả tự do chỉ là cái cớ để các thí nghiệm có động lực vượt qua những thử thách vô nhân tính mà họ đặt ra. Sau khi hoàn thành toàn bộ, các thí nghiệm sẽ trở thành những vật cản trong trial của các thí nghiệm sắp tới. Hoặc chỉ đơn giản là họ trở thành những thứ vũ khí chết người được Markov nuôi dưỡng trong phòng thí nghiệm, phục vụ cho mục đích chiến tranh. Các trial cũng có ý nghĩa riêng của nó, vì vượt qua các trial được Markov ví như hành trình tái sinh của nhân vật chính, nhưng không phải với hình dáng con người, mà là của một con quái vật. Và đó cũng là kết thúc cho video cốt truyện Outlast Trial ngày hôm nay. Có thể thấy, cốt truyện của tựa game khá dễ đoán,
vì nó đơn giản là trình vượt qua các thử thách và nhận ra mình bị lừa của nhân vật chính. Nhưng nếu đánh giá về lối chơi và độ kinh tởm thì Outlast Trial vẫn là Outlast của ngày nào. Các bạn đã chơi thử game này chưa? Và mọi người thấy game này như thế nào thì hãy bình luận ở phía bên dưới cho mình biết với nha. Còn bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.